Norway is that we are quite complementary, economically speaking. You know, for instance, that we have an agricultural sector which is supported in a way by very high tariffs. But on the other hand, the agricultural export from Vietnam is in many ways not perceived as being a threat to Norwegian agriculture, and vice versa. We have parts of our economy which, for Vietnam, seems just to benefit the economy rather than being perceived as an economic challenge. So I think we have a very good starting point, and we have also during the negotiations, if we look into only the Norwegian component in EFTA, we think we have been able to find very good solutions together with Vietnam. Lúc nãy thì có một đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Việt Nam ở tại Na Uy thì có nêu ra cái câu hỏi là ai sẽ là những cái ngành nào sẽ được lợi nhiều nhất, cũng như những ngành nào sẽ bị thiêu thiệt nhiều nhất khi mà cái hiệp định thương mại song phương giữa hai nước được ký kết. Thì tôi nghĩ rằng là cái mục tiêu mà chúng ta đặt ra ở đây trong cái việc ký kết hiệp định thương mại song phương, đó là nó sẽ làm cho cái tình hình tức là nó không được phép làm cho cái tình hình hiện có về thương mại giữa hai nước được xấu đi. Tất nhiên là cái tác động này chúng ta thấy rõ ràng là nó sẽ rất là khác nhau ở các cái cấp độ khác nhau, cũng như trong nội bộ từng cái ngành khác nhau. Thế tuy nhiên thì tôi thấy rằng là ở đây thì chúng ta đều có một cái lợi thế ở trong cái quan hệ giữa Việt Nam và Na Uy, đó là chúng ta có khả năng bổ sung lẫn nhau, đặc biệt là trong cái ngành nông nghiệp. Thì chúng ta biết rằng là ngành nông nghiệp của hai nước hiện nay thì là đều là được hỗ trợ là do là cái mức thuế quan, tức là thuế nhập khẩu phải đặt ra rất là cao. Thế tuy nhiên thì chúng ta cũng có những cái bộ phận khác ở trong nền kinh tế thì cũng có tính cạnh tranh, và mỗi nước thì cụ thể ở Việt Nam thì cũng gặp phải những cái thách thức về mặt kinh tế. Tuy nhiên có thể nói là xét về cái phương diện là cái việc quan hệ giữa hai nước thì có thể mà liên quan đến cái việc ký kết hiệp định thương mại tự do song phương ấy, thì có thể nói chúng ta có một cái khởi đầu rất là tốt đẹp, và chúng ta cũng có những cái thành tố mà trong đó thì tôi nghĩ rằng là hoàn toàn chúng ta có thể cùng nhau tìm ra được những cái giải pháp rất là tốt để có thể giải quyết được tất cả những vấn đề vướng mắc để mà thúc đẩy cái thương mại của hai nước. And then your third question about the business community, we know for sure that our business community they've been waiting patiently now for 10 years to see the negotiations move forward, and now they are very eager to see the result. And during those years, also new opportunities have emerged in our economic relationship. It used to be mainly within oil and gas when we started out, and the seafood and the maritime industries. We have, of course, some of that pattern and our interests still being there, but we notice also even stronger interest within services, and also the new promising area is green energy solutions, which is, among others, why there is a presence here today, also from Equinor, who are now pursuing possibilities within the offshore wind sector. So those opportunities has added something new to our economic relationship. Trong cái câu hỏi mà ngài đại sứ đã nêu ra thì cũng có nói về cái vấn đề là cái đàm phán của chúng ta về cái hiệp định thương mại tự do song phương này thì nó bắt đầu cách đây cả chục năm rồi. Tuy nhiên thì các cái kết quả đạt được thì nó cũng chưa nhiều. Nhưng mà chúng ta thấy rằng có thể nói rõ ràng là trong cái quá trình mà chúng ta đàm phán trong thời gian 10 năm vừa qua thì đã xuất hiện những cái cơ hội mới trong cái quan hệ kinh tế của cả hai nước. Đặc biệt là chúng ta thấy rằng là trong cái ngành kinh tế biển của chúng ta đấy thì có rất là nhiều các cơ hội phát triển.
Tất nhiên là nó cũng có những cái thách thức trong cái quan hệ giữa hai nước. Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng là cái doanh nghiệp của cả hai nước thì đều rất là quan tâm đến cái việc phát triển cũng như là quan hệ hợp tác, và chúng ta cũng đã đi đến những cái giải pháp mà hai bên nhất trí với nhau. Và như vậy thì nó cũng tạo ra các cái cơ hội đó, thì nó cũng tạo ra cái khả năng để chúng ta có thể là vượt qua những thách thức đó, giải quyết các cái vấn đề để chúng ta có thể tận dụng các cái cơ hội đó để mà tiếp tục phát triển và thúc đẩy quan hệ hai nước. Thank you. Thank you. Xin cảm ơn ông Lê Quang, đại sứ Việt Nam tại Thụy Điển, kiêm nhiệm Na Uy, cũng như là cảm ơn ngài Thủ trưởng. Hai ông vừa rồi thì cũng đã tự đặt câu hỏi và tự trả lời luôn cho nhau. Tôi nghĩ là cái phiên điều phối này giữa tôi và cái đồng nghiệp của tôi ở phía Na Uy, xúc tiến thương mại Na Uy, thì cũng cho rằng là hơn ai hết thì chính là ông ngài đại sứ cũng như là ngài vụ trưởng của Bộ Thương mại Na Uy thì cũng đã có những cái giải đáp cho toàn thể các cái đại biểu vừa nghe. Đây thì cũng tôi xin phép được mời thêm chỗ chị Lan Phương, có thêm những cái nội dung gì trong cái tiến trình mà đàm phán cái hiệp định này thì cũng có thể cung cấp thêm cho các đại biểu để cùng chia sẻ về cái thông tin. First of all, I would like to thank His Excellency Lê Hồng Lam, Vietnamese Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary to Denmark concurrently in Norway, and also the Director General of the Ministry of Trade, Industry and Fisheries of Norway. It is quite interesting that both of you raised questions and you provided answer to the others' question. So, as the moderators of this discussion session, we feel at ease, and in order to provide you with a better understanding of the existing status and also on the status of FTA negotiations that Vietnam is joining. So I'd like to invite Madam Nguyễn Thị Lan Phương from our advisory team to share with you some further views. Vâng, kính thưa đại sứ Na Uy tại Việt Nam và đại sứ Việt Nam tại Na Uy cùng với các quý vị đại biểu ạ. Thì tôi cũng hoàn toàn là nhất trí với những cái chia sẻ của ngài vụ trưởng ở phía Na Uy, và tôi cũng chỉ xin bổ sung thêm một số những cái thông tin, tức là cho đến thời điểm tôi cũng phải xin chia sẻ thật là với rất nhiều các cái FTA thế hệ mới, trong đó thì khối EFTA và bao gồm có Na Uy là cũng là một trong những cái đối tác và Việt Nam rất là coi trọng trong cái chiến lược mở rộng hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam. Vì như quý vị và các bạn đã thấy thì hiện nay thì chỉ còn có 2 FTA đang đàm phán, trong đó có FTA với cả khối EFTA và khối FTA với Israel. Là gần như Việt Nam sẽ có quan hệ FTA với gần như là toàn bộ các cái đối tác lớn trên thế giới, và vì thế mà các bạn cũng chính là một trong những đối tác rất là quan trọng mà chúng tôi mong chờ để ký kết được FTA ạ. Vietnamese ambassador to Norway and Norwegian ambassador to Vietnam. Distinguished participant, first of all, I'd like to say that I fully agreed with the points shared by the Director General of the Norwegian Ministry of Trade, Industry and Fisheries. And now I'd like to add several points related to the new generation FTAs that Vietnam are joining. Actually, you can see in this regard that Vietnam attaches a great importance to Norway as a partner. And actually, as far as the two FTAs, EFTA and our FTA with Israel that are pending are concerned, we can see that Vietnam has established a trade relationship with almost all major partners in the world. Vì vậy mà đối với cái việc ngay từ khi khởi động đàm phán thì cả phía Việt Nam và phía EFTA có nghiên cứu hết sức nghiêm túc về những cái cơ hội cũng như là những cái thách thức mà cái FTA này mang lại, và mặc dù là trải qua cái thời gian đàm phán cũng tương đối dài, có thể có những cái đánh giá ở đó cần sự điều chỉnh theo cái hoàn cảnh hiện tại. Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn nghĩ rằng là những cái kết quả đánh giá định lượng ở đó về cái hỗ trợ đối với việc thúc đẩy quan hệ thương mại song phương giữa hai nước vẫn còn giá trị. Actually, as far as the EVFTA is concerned, we can see both the opportunities and threats. And
although the negotiation take rather a long time, however, from the quantitative results, we can see that we can see the possibility of accelerating the relationship between the two countries, and I think that the feasibility study of the impacts of negotiation on this FTA are still valid. Liên quan tới cái thời gian đàm phán tương đối dài thì chúng tôi cũng muốn chia sẻ là thực ra đối với những cái nội dung đàm phán mà hai bên có rất là nhiều sự quan tâm dành cho nhau thì thời gian đàm phán có lẽ là cũng là một cái yếu tố phải chấp nhận trong đàm phán. Ví dụ như là với CPTPP thì chúng tôi khởi động năm 2008 nhưng đến năm 2019 mới chính thức có hiệu lực, tức là mất 11 năm. Hoặc với EU thì từ năm 2010 đến năm 2020 mới có hiệu lực, tức là cũng mất 10 năm. Thế thì chúng tôi cũng hy vọng rằng là với EFTA thì với một cái thời gian sớm nhất là chúng tôi cũng có thể kết thúc đàm phán được, thì cái kết quả của nó cũng sẽ là một cái kết quả kỳ vọng tương xứng với thời gian mà chúng ta đã dành ra để đàm phán cái FTA này. Actually, I want to raise another point related to the very long, duration of negotiation for FTAs. Usually, we see that for the in order to conclude the negotiation on the issues of mutual interest, it usually takes 10 years or more. For example, looking at TPCP, which started in 2008, and you can see that it only concluded in 2019. Or in other words, it took us 11 years to conclude the negotiations. And it's the same for the EVFTA. It took 10 years from 2010 to 2020 to conclude all the negotiations. And we hope very much that for the Vietnamese-Norway FTA, we will finally achieve the results that are corresponding to the efforts that we have been spending so far. Thank you. Liên quan tới các cái ngành hoặc các cái lĩnh vực chịu tác động bởi cái FTA giữa Việt Nam với QUİC nếu có thể kết thúc đàm phán thì có lẽ là cái câu chuyện hiện thực hóa cơ hội từ các FTA thì phải chỉ khi trong cái môi trường thực thi chúng ta mới có thể có được một cái kết quả đánh giá rõ ràng. Nhưng mà từ cái góc độ nghiên cứu khả thi từ khi khởi động đàm phán thì chúng tôi vẫn đánh giá rằng là giữa Việt Nam và QUİC là hai nền kinh tế mang tính chất bổ sung. Do đó mà chúng ta sẽ hỗ trợ lẫn nhau trong việc phát triển quan hệ thương mại. Việc chỉ ra một cách trực tiếp là ngành hay lĩnh vực nào đang được hưởng lợi hoặc bị có thể là chịu tác động tiêu cực từ hiệp định thì sẽ cần có những cái đặt trong những cái bối cảnh cụ thể. Tuy nhiên thì về phía Việt Nam thì chúng tôi vẫn ghi nhận rằng là một số ngành sẽ có được những cái tác động tích cực, ví dụ như là đối với các cái ngành liên quan tới nông thủy sản và các cái ngành liên quan tới công nghiệp mà chúng tôi cũng tương đối có thế mạnh như là dệt may, da giày. Trong cái bối cảnh nhiều FTA thế hệ mới thì những cái ngành công nghiệp như dệt may, da giày thì chúng tôi sẽ có những cái giá trị gia tăng cao hơn thay vì là xuất khẩu những cái sản phẩm gia công truyền thống trước đây. Và ngược lại từ phía Na Uy thì cũng sẽ được hưởng lợi từ FTA này khi mà các bạn có một cái thế mạnh về nền kinh tế phát triển trong rất là nhiều lĩnh vực. Về công nghiệp thì chúng tôi cũng có thể nhập khẩu rất là nhiều những cái máy móc thiết bị và những cái đầu vào để hỗ trợ cho cái quá trình phát triển sản xuất trong nước trong các cái ngành mà Việt Nam dự kiến sẽ có thế mạnh xuất khẩu. Actually, concerning the whether FTAs can bring about many opportunities for the bilateral relationship between the two countries or not, we can only see clearly those when the FTA is put into practice, or in other words, when it is brought into force. However, from our FS feasibility study, we can see that our two economies are quite complementary. We are sure that our two economies can facilitate each other in trade relations. And as far as regarding the question which will be the winners or which will be the losers of the FTA between Norway and Vietnam, so we can tentatively see that of course those things can only be argued in specific contexts. However, tentatively we can see that the following industries can benefit from the FTA between Norway and Vietnam. For example, agriculture and agro fisheries, and some industries like garment and textile
textile and shoes and leather and shoes. We are sure that no way Vietnamese FTA can bring about higher value added for this industry. Of course, the value added would be much higher compared to the traditional value added that we can get using the without the FTA between the two countries. And I think Norway can also benefit a lot from our bilateral FTA because you have many strong industries and very strong economy with many strong industries. And Vietnam is in great need for importation from Norway equipment and machineries for many of our industries. So in other words, you can export a lot to Vietnam, especially in terms of machinery and equipment. Excuse me, I would like to correct a little bit in the translation. Actually, in the negotiation, both sides, including Vietnam and FTA, including the Norway, we try to negotiate based on the reciprocal principle. In that result, we expect that both of us will be winner and winner. That means the bilateral trade relationship between both sides will be complementary and promote each other so that we can bring the benefit to all the BCDs and citizens of all the countries. Excellent. I think that this is very good. I think also that we need to move on now. It's a very interesting situation. What could be very nice if it's possible to get the slides in English. Yes, that would be very nice. Okay, then in that case, I think we should leave the floor to the next speaker, which I think I have to ask for help from the Vietnamese side to introduce. Tôi nghĩ rằng là vừa rồi là chúng ta đã có những cái cuộc thảo luận rất là thú vị để chúng ta có thêm các thông tin về những vấn đề này. Nhưng có lẽ là chúng ta cũng cần tìm hiểu thêm thông tin từ các bên liên quan cụ thể. Và bây giờ thì tôi nghĩ rằng là chúng ta nên kết thúc cái phần thảo luận chung và dành thời gian để chúng ta nghe cái bài trình bày tiếp theo. Đấy là cái bài của ông Nguyễn Hữu Dũng, Chủ tịch Hiệp hội Người Việt Việt Nam. Xin mời ông Nguyễn Hữu Dũng. Dear friend from Norway and Vietnam, because we are behind the school schedule, so I will show the Norwegian delegate the English version, and I will speak Vietnamese. So it's save time. Xin chào tất cả quý vị ạ. Liên quan đến cái bài trình bày của tôi thì tôi xin phép được trình bày về các cái cơ hội để mà phát triển cái quan hệ giữa Việt Nam và Na Uy trong cái ngành về nuôi biển, và do cái thời gian chúng ta có hạn thì tôi xin phép sẽ được trình bày bằng tiếng Việt. Em xin hỏi, như vậy là mình sẽ chiếu bằng tiếng Anh và trình bày tiếng Việt, thì phiên dịch có cần dịch không ạ? Không cần ạ. Vâng ạ, em cảm ơn ạ. Thì cái nuôi trồng thủy sản Việt Nam thì như quý vị thấy là sản lượng nuôi thủy sản Việt Nam nó tăng lên. Từ năm 95 là chỉ 415.000 tấn, nhưng đến năm 2016 nó đã lên đến 3,6 triệu tấn. Sản lượng tăng khá nhanh, nhưng tốc độ mà thay đổi sản lượng theo từng năm thì đang có xu hướng giảm đi. Xuất khẩu thủy sản cũng vậy. Xuất khẩu thủy sản Việt Nam đã tăng từ mức là hàng trăm triệu đô la mỗi năm lên đến mức khoảng 9 tỷ đô la hiện nay. Tuy nhiên là tốc độ tăng của cái giá trị kim ngạch xuất khẩu thủy sản ấy nó cũng đang giảm đi và đang có xu hướng là biến động vào Việt Nam. Điều đó chứng tỏ là nguyên liệu của chế biến thủy sản Việt Nam cũng đang thiếu. Và một trong những cái mà chúng tôi rất quan tâm tức là phát triển cái nghề nuôi biển Việt Nam, thì chúng tôi đã xây dựng cái chiến lược phát triển Việt Nam, và cái chiến lược phát triển nuôi biển Việt Nam nhưng trước hết là tập trung vào những thách thức của cái nghề nuôi biển. Việt Nam đang thiếu cái chiến lược của quốc gia về phát triển nuôi biển.
cũng như thiếu các chính sách khuyến khích và đầu tư nhằm thu hút các cái bên liên quan. Thứ hai là công cụ quản lý nhà nước rất yếu và không có cơ chế đồng quản lý, tức là PPP có hiệu quả. Thứ ba là hầu hết các trang trại nuôi biển Việt Nam đều rất nhỏ, quy mô hộ gia đình, công nghệ lạc hậu, chỉ ở vùng ven bờ và rất ít doanh nghiệp nuôi biển. Thứ tư là hệ thống cảnh báo và kiểm soát an ninh kém. Đây là một cái thách thức lớn đối với nghề nuôi xa bờ. Thứ năm là rủi ro do ô nhiễm môi trường cao, do suy giảm nguồn lợi biển ngày càng nghiêm trọng và do cái quản lý môi trường biển lỏng lẻo. Cái liên kết giữa trại nuôi với các hệ thống cung cấp thức ăn, giống, chế biến, tiêu thụ, phân phối còn rất yếu, và cái hoạt động phát triển thị trường cũng như quảng bá sản phẩm còn yếu, còn phụ thuộc rất nhiều vào các người trung gian nhỏ bé. Vì vậy mà để phát triển nuôi biển lên theo hướng là công nghiệp thì chúng tôi đã xây dựng cái chiến lược phát triển nuôi biển Việt Nam đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045 với những nội dung chính sau đây. Thứ nhất là phát triển nuôi biển công nghiệp và bền vững. Đấy là hai cái keyword. Với công nghệ tiên tiến, quy hoạch chặt chẽ và phương thức quản lý hiện đại. Thứ hai là phát triển nuôi biển cả trên biển, cả ngoài khơi xa và cả trên bờ, phát huy được cái đa dạng sinh học của vùng nhiệt đới. Thứ ba là tích hợp nguồn lực kinh tế kỹ thuật của các ngành kinh tế biển, bao gồm dầu khí, đóng tàu, vận tải biển, cơ khí chế tạo, du lịch, tự động hóa với cái phát triển nuôi biển. Thứ tư là phát triển nuôi biển hòa với môi trường và hệ sinh thái. Thứ năm là hợp tác chặt chẽ giữa doanh nghiệp và các cơ sở nghiên cứu và phát triển khoa học công nghệ. Và thứ sáu là hợp tác quốc tế với các quốc gia có công nghệ nuôi biển tiên tiến, có nguồn vốn và có thị trường. Tất nhiên khi nói như thế có nghĩa là Na Uy là một trong đối tác mà chúng tôi kỳ vọng nhiều nhất. Và cuối cùng là cái đội ngũ quản lý và công nhân chuyên nghiệp phải được đào tạo, phải được tập huấn. Chúng tôi xác định thể chế để phát triển nuôi biển công nghiệp theo cái chiến lược đã nêu, đó là chủ thể phải là doanh nghiệp, cộng đồng doanh nghiệp. Cái động lực mà dẫn dắt quá trình phát triển đó là công nghệ tiên tiến, và cái phương thức đó là tích hợp đa ngành để phát triển nuôi biển công nghiệp. Na Uy thì có những cái công nghệ cực kỳ là đáng mơ ước cho ngành nuôi biển. Trước hết là công nghệ sinh sản nhân tạo các loài sản có giá trị cao. Thứ hai là công nghệ chế tạo các phương tiện nuôi biển tiên tiến, và đặc biệt là ở biển mở và biển xa bờ. Thứ ba là công nghệ sản xuất và cung cấp thức ăn. Thứ tư là công nghệ nuôi đa loài tích hợp, tiếng Anh là IMTA. Thứ năm là công nghệ nuôi biển trên bờ bằng hệ thống tuần hoàn RAS cũng rất là phát triển. Thứ sáu là công nghệ thu hoạch các vùng nuôi trên biển bằng các phương tiện, ví dụ như bơi hút cá. Thứ bảy là công nghệ bảo quản vận chuyển hải sản sống và tươi và siêu tươi. Thứ tám là công nghệ sinh hóa để chiết xuất các chế phẩm sinh học. Thứ chín là công nghệ số, công nghệ tự động hóa, IoT là AI. Thứ 10 là công nghệ tự động kiểm soát môi trường biển. Thì đó là những công nghệ mà chúng tôi rất cần hợp tác với Na Uy. Thí dụ chúng ta có thể nhìn thấy là Na Uy là nước có công nghệ nuôi đại dương rất là hiện đại, với ví dụ đây là hai phương tiện mà có cái sản lượng nuôi rất cao. Ví dụ như nghề nuôi ve là đã được cơ giới hóa, Việt Nam mơ ước điều này. Đây là cái IMTA, công nghệ nuôi đa loài tích hợp, là chúng ta giảm tải được cái sức tải đối với môi trường. Cái nuôi trên bờ thì rõ ràng các hệ lab cũng rất là hiện đại, và chúng tôi mong muốn được tiếp thu những công nghệ này.
Vì vậy mà chúng tôi nghĩ rằng là hợp tác về công nghiệp nuôi biển Việt Nam và Na Uy trong 10 năm tới nó sẽ nhắm vào thứ nhất là hợp tác sản xuất giống hải sản nhiệt đới chất lượng cao, thứ hai là hợp tác sản xuất các lồng bè HDPE để phục vụ cho nuôi biển, thứ ba là hợp tác thiết lập các trại nuôi biển xa bờ, thứ tư là hợp tác sản xuất các xà lan cung cấp thức ăn cho nuôi biển, thứ năm là hợp tác chế tạo các thiết bị cơ giới phục vụ cho nuôi biển, thứ sáu là hợp tác cung cấp bảo hiểm nuôi biển công nghiệp, thứ bảy là hợp tác tích hợp nuôi biển với du lịch, thứ 8 là hợp tác tích hợp nuôi biển với điện gió, thứ 9 là hợp tác tích hợp nuôi biển với các giàn khoan dầu khí. Ví dụ như là hợp tác cái trại giống hải sản chất lượng cao thì Việt Nam rất cần những công nghệ sản xuất giống của Na Uy. Các lồng bè HDPE cho nuôi biển Việt Nam đang rất cần, chúng tôi đã sản xuất được nhưng mà có cái đường kính là nhỏ hơn so với Na Uy hiện nay. Ví dụ như là các xà lan cung cấp thức ăn thì công ty Stanvic đã có chi nhánh tại Việt Nam và chúng tôi đang sản xuất cái xà lan này. Tuy nhiên chúng tôi rất cần là mở rộng cái phạm vi ứng dụng tại Việt Nam, hay là sản xuất các cái thiết bị phục vụ cơ khí phục vụ cho nuôi biển, kể cả các cái thiết bị phun thức ăn lẫn các cái camera ngầm hay là các cái hệ để cung cấp thức ăn từ đầu cho biển. Chúng tôi rất muốn là nuôi biển phải tích hợp với du lịch. Đây là một mô hình vừa nuôi biển vừa du lịch để có hiệu quả kinh tế cao hơn. Hay là điện gió với lại nuôi biển, rõ ràng chúng ta cần phải canh tác biển với sự tích hợp của rất nhiều cái ngành công nghiệp khác nhau, trong đó có điện gió. Với dầu khí cũng vậy, chúng tôi cần tích hợp những cái giàn khoan trên biển, đặc biệt là những giàn đã khai thác hết cái trữ lượng, biến nó thành cái trung tâm nuôi biển. Và về kiến nghị thì chúng tôi muốn đề nghị hai bên Việt Nam và Na Uy xem xét như thế này. Thứ nhất là chúng ta nên xây dựng một chương trình hợp tác song phương về phát triển nuôi biển bền vững Việt Nam Na Uy. Thứ hai là nên tổ chức việc thảo luận và ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Hội nuôi biển Việt Nam và Liên đoàn Thủy sản Na Uy cũng như các đối tác khác của Na Uy. Thứ ba là chúng ta nên tổ chức hội thảo định kỳ hàng năm giữa hai quốc gia và các đối tác khác của châu Âu cũng như của ASEAN về nuôi biển. Thứ tư là ta nên tổ chức cái diễn đàn đầu tư nuôi biển Việt Nam Na Uy online, thậm chí là triển lãm về công nghệ cũng như về sản phẩm online để doanh nghiệp có thể tiếp cận với nhau dễ dàng hơn. Và thứ năm là chúng tôi rất muốn với kinh nghiệm của mình, Na Uy hỗ trợ kỹ thuật cho Việt Nam để phát triển thể chế và chính sách nuôi biển công nghiệp, như là cụ thể với những nội dung sau đây. Thứ nhất là vấn đề đánh giá sức tải môi trường của biển để phục vụ cho nuôi biển. Đó là cái mà về kinh nghiệm và kiến thức Việt Nam còn đang thiếu. Thứ hai là hỗ trợ cho Việt Nam xây dựng hệ thống chính sách để phát triển nuôi biển bền vững. Thứ ba là hỗ trợ Việt Nam quy hoạch về mặt không gian để sử dụng cái không gian biển cho nó hợp lý, tích hợp được đa ngành. Thứ tư là hỗ trợ cái việc giúp Việt Nam kiểm soát và giám sát môi trường về sinh thái biển. Và thứ năm là rất quan trọng, tức là tiếp tục hỗ trợ Việt Nam đào tạo nhân lực nuôi biển chuyên nghiệp. Thì cái này chúng tôi đang hợp tác giữa với Na Uy rồi, chúng tôi mong muốn là nâng cao cái hợp tác này và mở rộng phạm vi đào tạo nhân lực từ cấp thấp cho đến cấp cao. Với những cái trình bày đó thì chúng tôi chân thành cảm ơn các quý vị đã chú ý lắng nghe. Thank you very much.
trình bày của ông. Sau đây, tôi xin trân trọng kính mời đại diện của hai tập đoàn đến từ Na Uy, tập đoàn Equicorp và Norwegian Energy Partner sẽ có những chia sẻ về cơ hội hợp tác trong lĩnh vực năng lượng sạch. Với Na Uy, xin kính mời ông. Thank you very much for your presentation. And now I would like to invite the representative of two corporations from Norway, Equinor and Norwegian Energy Partners, to make the presentations around the theme of opportunities for cooperation in the area of aquaculture or fishery in Norway. So the floor is yours. Xin kính mời ông Abjon Rovet, Giám đốc khu vực Đông Nam Á, Hiệp hội Thủy sản Na Uy. Xin kính mời ông. So I would like to invite Mr. Abjon Rovet, the director for Southeast Asia of the Norwegian Association of Fisheries. The floor is yours. Thank you so much. Ministers, Your Excellencies, Director General, and ladies and gentlemen, I'm so pleased that I'm able to present here at this conference. I will share my presentation. Vâng, xin cảm ơn rất là nhiều. Xin kính thưa các vị bộ trưởng, các quý vị đại biểu, tôi rất là vui mừng được có mặt hôm nay và có phần chia sẻ với quý vị. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ bài trình bày. So first of all, I will say something about the Norwegian seafood export to in general and also to Vietnam. Trước hết thì tôi sẽ nói về xuất khẩu thủy sản của Na Uy nói chung cũng như là xuất khẩu sang Việt Nam. Yes. Altogether, we export for more than 100 billion Norwegian NOK a year globally. That's 10 billion US dollars, 2.7 million tons of seafood, which counts for 37 meals of Norwegian seafood every day throughout the world in 154 markets. Vâng. Thì về tổng thể thì chúng tôi xuất khẩu là với cái kim ngạch là 105,7 tỷ đồng tiền của Na Uy, tương đương với 10 tỷ USD, chiếm là 2,7 tấn thủy sản và tương đương với 37 triệu bữa ăn, gồm có đồ ăn thủy sản, hải sản của Na Uy trên toàn thế giới. Over, thank you. From this graph, we can see the development of the Norwegian seafood export from 2011 until today, and it has been a huge growth. And on the top of the bar, you see the growth in aquaculture, and in the bottom of the bars, you see the value growth of fisheries. So it's aquaculture that has grown the most over the past years, not that much in volume, but a lot in value, and that's because the salmon has become more expensive and more a higher demand on the global market. Vâng. Thank you. Thì ở đây là xin nói về cái diễn biến hay là quá trình phát triển về xuất khẩu các cái sản phẩm thủy sản của Na Uy từ năm 2011. Chúng ta đã thấy có cái sự tăng trưởng rất là mạnh mẽ. Ở cái sơ đồ phía trên cùng thì chúng ta thấy có cái mức độ tăng trưởng thủy sản, và ở bên dưới là thủy sản nuôi trồng, và ở bên dưới là các cái sản phẩm hải sản đánh bắt. Thế và chúng ta thấy rằng là các cái sản phẩm thủy sản nuôi trồng thì đã có cái sự tăng trưởng mạnh mẽ nhất, không phải là tăng trưởng về khối lượng mà tăng trưởng về mặt giá trị, bởi vì là sản phẩm cá hồi đã càng ngày càng có giá cao hơn và có cái nhu cầu ngày càng tăng trên thị trường toàn cầu. Over, thank you. So the Norwegian Seafood Council worked to increase the demand and the knowledge about Norwegian seafood through market insight and access, marketing and communication and PR work. Over. Thank you. Please leave the slide. Vâng. Thế và Hiệp hội Thủy sản của Na Uy thì cũng đã hết sức là nỗ lực để có thể là tăng cái xuất khẩu các sản phẩm thủy hải sản của Na Uy thông qua những công việc như là tìm hiểu về thị trường, tăng cường tiếp cận thị trường, rồi là marketing, rồi quảng cáo, cũng như là thông qua công tác truyền thông và quan hệ với công chúng PR. Over, thank you.
So the Norwegian Seafood Council was established in 1991. We are owned by the Ministry of Trade, Industry and Fisheries, but we are financed by the industry itself on a levy on all export. And we are, the Ministry of Fisheries are the General Assembly for the Norwegian Seafood Council. Over. Vâng, thank you. Thế và Hiệp hội Thủy sản của Na Uy được thành lập vào năm 1991 và chúng tôi trực thuộc Bộ Thương mại, Công nghiệp và Thủy sản của Na Uy, và chúng tôi thì cũng được cấp kinh phí hoạt động bởi cái ngành thủy sản của Na Uy, tức là thông qua những cái khoản thuế. Thế và Bộ Thương mại, Công nghiệp và Thủy sản của Na Uy thì cũng nằm trong cái đại hội đồng của Hội đồng Thủy sản Na Uy. Over, thank you. So our biggest export is salmon and trout, and the export markets that are the most important are those that are nearest to us in Europe. So among the 10 biggest markets, it's only the US that are for overseas markets. Vâng. Thì mà những cái sản phẩm xuất khẩu quan trọng nhất của chúng tôi là cá hồi và cá quả. Và những cái thị trường quan trọng hơn đối với chúng tôi là ở các cái nước xung quanh gần với lại Na Uy ở châu Âu đó. Thế và trong số 10 cái thị trường lớn nhất của chúng tôi thì chỉ có Hoa Kỳ là ở bên kia bờ đại dương. Thank you. Over. But when it comes to trout, we have a lot of Asian markets that are coming up on the top list of countries. And you can see that Thailand is the 5th biggest market, whereas Vietnam actually is the 10th biggest market for Norwegian pure trout. Vâng, thank you. Và đối với cái sản phẩm cá quả thì thị trường châu Á hiện nay đang vươn lên trở thành những cái nước đi đầu xét về cái tầm quan trọng của thị trường xuất khẩu đối với chúng tôi. Thái Lan hiện nay là cái thị trường xuất khẩu đứng thứ 5 và Việt Nam thì là thị trường xuất khẩu thứ 10 của chúng tôi xét về cái kim ngạch xuất khẩu cá quả. Over. And when we look at the development of the different countries in Southeast Asia when it comes to salmon and pure trout altogether, we see that Thailand has been through a big growth over the past years, and Vietnam actually is the second biggest market that has have a good development. However, we have seen that COVID has had a bigger impact on export to Vietnam than to, for instance, Thailand. Vâng, thank you. Và nếu mà chúng ta nhìn vào cái diễn biến phát triển về cái hoạt động xuất khẩu của chúng tôi với lại các nước ở Đông Nam Á đối với sản phẩm cá hồi và cá quả đấy, thì Thái Lan là thị trường lớn nhất ở cái khu vực này, thị trường xuất khẩu lớn nhất của chúng tôi ở khu vực này, và Việt Nam là thị trường lớn thứ 2 và đã có những cái bước phát triển thì tốt. Tuy nhiên thì đại dịch Covid đã tác động mạnh mẽ hơn tới xuất khẩu của chúng tôi tới thị trường Việt Nam hơn so với lại đối với thị trường Thái Lan. Over. However, if we look at the salmon and trout export to Vietnam, we can look at the different types of products. The blue one here is the fresh whole or fillets, whereas the gray one is the frozen byproduct of salmon, bellies and heads and so on. And what we can see is that year to date, 2021 is actually way ahead of 2020 when it comes to fresh Norwegian salmon and trout. Over. Vâng. Thì ở đây nếu mà chúng ta nhìn vào sản phẩm cá hồi và cá quả về xuất khẩu của Na Uy sang Việt Nam thì các cái loại khác nhau ấy, thì chúng ta sẽ thấy là cái màu xanh dương đậm hơn ấy, thì đó là cái sản phẩm cá hồi đông lạnh nguyên con cũng như là phi lê. Còn cái phần màu xanh nhưng mà nhạt hơn thì là cái cũng là cái sản phẩm xuất khẩu, sản phẩm cá hồi đông lạnh nguyên con phi lê. Thế còn những cái sản phẩm này thì chúng ta cũng thấy rằng là trong năm 2021 thì nó cũng đã tăng nhiều hơn rất là nhiều so với lại năm 2020. Thank you.
Besides salmon and trout, mackerel is a very important species for Norway, and it's a big export product to Vietnam. Vietnam is actually the 4th biggest market in 2020 for Norwegian mackerel. But the thing is, with the export to Vietnam, it's basically a reprocessing industry in Vietnam that reprocess and fillets the mackerel or saba and re-export it to Japan and Korea. So it's a huge industry in Vietnam that creates a lot of work places in the local market. Vâng. Thế còn đối với lại sản phẩm cá ngao thu thì chúng tôi cũng xuất khẩu sản phẩm tới Việt Nam, và thực tế thì Việt Nam là thị trường xuất khẩu lớn nhất của chúng tôi đối với sản phẩm này vào năm 2020. Thế và chúng tôi xuất khẩu sản phẩm sang Việt Nam, và Việt Nam gọi là chế biến lại rồi là cắt thành những cái cá phi lê đấy, đối với cái sản phẩm cá thu rồi saba. Đấy, và sau đó thì là tái xuất sang thị trường Nhật Bản và Hàn Quốc, và như vậy thì cũng tạo ra được rất nhiều việc làm ở thị trường nội địa của Việt Nam. Over. And this is the development of mackerel or saba from Norway to Vietnam, and we can see that already year to date in 2021 is way behind the whole of 2020. So it has been a growing industry in Vietnam that is a very positive development. Vâng. Thế thì ở đây là cái diễn biến phát triển về xuất khẩu cái sản phẩm cá thu cá saba của Na Uy sang Việt Nam, và tính từ đầu năm 2021 đến nay thì chúng ta đã thấy là cái tổng lượng xuất khẩu ấy nó đã cao hơn rất là nhiều so với lại năm 2020, và như vậy chúng ta thấy là có cái xu hướng tăng trưởng rất là triển vọng. Over. And we have done a study in Vietnam where we have tried to find out how the mackerel is used, and as you can see from this slide, we have found out that 99% of the Norwegian mackerel that comes into Vietnam is re-exported and reproduced and re-exported to Korea and Japan. Thế thì chúng tôi cũng đã nghiên cứu và xem là với những cái sản phẩm cá thu của Na Uy sang Việt Nam ấy thì là được sử dụng như thế nào, thì chúng tôi cũng thấy rằng là 99% những cái sản phẩm cá thu ở Na Uy sang Việt Nam ấy thì được chế biến lại, sau đó là tái xuất sang thị trường Hàn Quốc và Nhật Bản. Okay, and then the development of king crab, which is a huge export in Norway. This is the total export of king crab from Norway to all countries, and you can see that it is changing from being frozen and to more and more live and less frozen products. Thì đây là đối với cái sản phẩm cua vua hay là cua hoàng đế, thì đây là cái tổng khối lượng xuất khẩu của Na Uy sang tất cả các quốc gia, thì chúng ta thấy là có cái sự thay đổi. Trước đây thì là xuất khẩu những cái sản phẩm đông lạnh nhiều, còn bây giờ càng ngày càng chuyển sang là xuất khẩu hàng tươi sống, còn cái tỷ trọng hàng đông lạnh là giảm đi. And as you can see from this graph, when we show the largest market for Norwegian king crab, Vietnam is our 4th biggest market, and that is a very positive development. And I will show you on the next slide what has been the change over the last years for the export to Vietnam. We can see that it has been growing steadily over the past years, and it's the live king crab that the Vietnamese love and that they start to consume more and more. Thì ở đây là cái xuất khẩu các cái sản phẩm hải sản của chúng tôi ấy, thì là Việt Nam là thị trường lớn thứ 4. Đây là thể hiện những cái thị trường lớn nhất và đã có những cái bước phát triển rất là tích cực. Trong cái slide này thì chúng ta cũng thấy những cái thay đổi trong năm ngoái. Thì cái xuất khẩu kim ngạch xuất khẩu của chúng tôi sang Việt Nam đối với cái mặt hàng này là đã có cái bước tăng trưởng vững chắc, đặc biệt là
cái sản phẩm là cua hoàng đế hay là cua vua tươi sống là người Việt Nam rất là thích và bắt đầu là tiêu thụ càng ngày càng nhiều hơn. So to sum up, the key takeaways is that Vietnam is becoming the next big growth market in Southeast Asia for consumption of Norwegian fresh salmon, and Vietnam is becoming one of the more important, becoming more and more important as a reprocessing market for Norwegian mackerel or salmon for the Japanese and Korean markets. And the Vietnamese love the Norwegian king crab, and it is becoming more and more important as an export market. So for us, Vietnam, if you look at Southeast Asia as a whole, we have seen a big growth in Thailand over the past years. My belief is that Vietnam will be the next growth market where we see that there will be a big change of more fresh products from Norway coming in. Vâng, thì ở đây là những cái thông điệp chính, đó là Việt Nam đang trở thành một trong những cái thị trường có cái mức tăng trưởng lớn nhất tiếp theo của chúng tôi ở khu vực Đông Nam Á đối với lại sản phẩm cá hồi tươi của Na Uy. Và Việt Nam hiện nay thì đang trở nên ngày càng quan trọng với tư cách là một thị trường gọi là chế biến lại các cái sản phẩm cá thu, cá Sapa của Na Uy, rồi sau đó là tái xuất sang Nhật Bản và Hàn Quốc. Và người Việt Nam thì là rất là thích cua hoàng đế, và Việt Nam đang trở thành một cái thị trường xuất khẩu lớn hơn của Na Uy ở khu vực Đông Nam Á. Thế và trong những cái năm gần đây đấy thì thấy rằng là đã có cái bước tăng trưởng rất là lớn về quy mô thị trường xuất khẩu của chúng tôi ở Thái Lan, và tôi tin rằng Việt Nam sẽ trở thành một cái thị trường tăng trưởng nhanh tiếp theo ở trong khu vực này khi mà tăng thêm những cái sản phẩm tươi sống xuất khẩu sang Việt Nam. Over. So then I will use the opportunity to say thank you so much from the Seafood Council in Southeast Asia in Bangkok. Thank you. Vâng, thì ở đây tôi cũng xin muốn nhân cơ hội này là xin cảm ơn, bày tỏ lời cảm ơn của chúng tôi tới Hiệp hội Thủy Hải sản khu vực Đông Nam Á, Hội đồng Thủy Hải sản Đông Nam Á đặt tại Bangkok. Xin cảm ơn. Thank you. Thank you. Xin cảm ơn ông Warwick Rothway, giám đốc khu vực Đông Nam Á, Hiệp hội Thủy sản Na Uy. Ngay sau đây xin trân trọng kính mời đại diện của hai tập đoàn đến từ Na Uy, tập đoàn Report và Norwegian Energy Partner sẽ có những chia sẻ về cơ hội hợp tác trong lĩnh vực năng lượng sạch với Na Uy. Xin kính mời. So now thank you very much, Mr. Arjun Warwick, the Regional Director for Southeast Asia, Norwegian Seafood Association, and now we'd like to invite representative from two corporations in Norway, namely Equinor and Norwegian Energy Partner, to make presentations on opportunities for cooperation in the area of clean energy, namely wind power and liquefied gas between the two countries. Thank you. Excited to look for nice law opportunities in Vietnam for offshore wind. And we are opening an office early next year. And due to COVID, this has been delayed, but now we have signed the peace agreement, so we are very eager to come to Vietnam. Vâng.
Yeah, let me translate. Okay. Vâng, xin cảm ơn các quý vị. Thì chúng tôi cũng xin giới thiệu về tập đoàn của nhà chúng tôi. Chúng tôi là một cái công ty hàng đầu trong cái lĩnh vực về chuyển đổi năng lượng, và chúng tôi đặc biệt là có chuyên môn trong lĩnh vực phát triển điện gió ngoài khơi. Chúng tôi cũng đã thành lập một cái văn phòng và có dự định là đến năm tới sẽ đi vào hoạt động. Tuy nhiên thì do Covid cho nên là cũng có những cái chậm trễ, nhưng mà chúng tôi cũng đã ký được những cái thỏa thuận và chúng tôi rất là hào hứng được đến Việt Nam trong thời gian tới. Em xin lỗi, em tranh thủ lúc trước em có dịch cái trout là cá quả, nhưng mà đúng ra nó là cá hồi vân. Ok, over. Yes. Fundamental changes are happening in our industry, and faster than ever before. Equinor was founded as an oil and gas company, but due to geopolitical shifts, industry fundamentals, market dynamics, and the need for a low-carbon future, we are positioned in a new way of thinking. In Equinor, we see these changes as opportunities to shape and improve the energy industry of tomorrow. We aim to set an example for how the oil and gas industry must develop, show leadership and point the way to a bolder and better solutions. Vâng. Thế thì ở đây là chúng tôi cũng hoạt động theo cái phương châm đó là theo định hướng mục đích, rồi là theo cảm hứng bởi tầm nhìn cũng như là được sự dẫn dắt của những cái giá trị. Và công ty Equinor của chúng tôi thì chúng tôi cũng có cái mục đích đó là làm sao chuyển từ các cái nguồn tài nguyên thiên nhiên thành năng lượng để phục vụ cho người dân cũng như là tiến bộ xã hội. Và cái tầm nhìn của chúng tôi là định hình cho cái tương lai của năng lượng, và giá trị của chúng tôi đó là cởi mở, rồi là táo bạo, cũng như là hợp tác, cũng như là quan tâm. Rồi chiến lược của chúng tôi là luôn luôn an toàn, giá trị cao, cũng như là phát triển với các con thấp. Thì theo những cái diễn biến của thị trường như vậy, chúng ta cũng phải có những cái cách làm mới, đổi mới. Và chúng tôi cũng Equinor cũng thấy có những cái cơ hội để chúng ta thực hiện thay đổi định hình cho ngành năng lượng trong tương lai của chúng ta. Over. We are a value-based company where empowered people collaborate to shape the future of energy. And I think the values that is within the employees of Equinor is also very much the same value as Norwegian. And I think it fits very well to Vietnamese as well. And that can also be a very important part of succeeding together. Values are important. Vâng. Thì chúng tôi là một cái doanh nghiệp là tập trung vào lĩnh vực dầu khí, và ở đây thì chúng tôi cũng hướng tới là định hình cho tương lai của ngành năng lượng. Và giá trị của chúng tôi thì rất là thấm nhuần ở tất cả các cái nhân viên của Equinor, cũng như đây là cũng rất là nhất quán với lại giá trị của người Na Uy nói chung, và tôi nghĩ rằng là cũng rất là tương đồng với các giá trị của Việt Nam. Và đây là những cái điểm hết sức quan trọng để chúng ta có thể thành công cùng nhau. Over. Next slide. We have been involved in oil and gas for many years, and we have a very good portfolio, very good growing cash flow and returns from the oil and gas. But we have started to build also a valuable portfolio with a long-term business perspective when it comes to offshore wind. We would like to give, this should also be a positive contribution to our profitability. Như vậy là trong nhiều năm nay chúng tôi cũng đã có danh mục đầu tư rất là tốt, cũng
như là cái dòng tiền rất là tốt liên quan tới cái lĩnh vực dầu khí. Thế và chúng tôi cũng sẽ tiếp tục là đẩy mạnh những cái hoạt động kinh doanh trong dài hạn, đặc biệt là liên quan tới điện gió ngoài khơi. Thì chúng tôi cũng sẽ nỗ lực hết sức để thúc đẩy sự phát triển cũng như là để tăng cường cái lợi nhuận của đầu tư vào lĩnh vực này. Can I ask you to speak louder, please? Thank you. Or maybe closer to the microphone. And as you see, we have established cluster several places in the world, and Asia is our future growth market. So we are very much focusing on Asia. And one of the things I would like also to mention today, and that is based on our experience working worldwide with offshore wind, we would be delighted to share our experience since Vietnam is in the making of a new regulatory framework. So we would like to share our experience with Vietnam. Vâng. Thế thì ở đây là chúng tôi cũng đã thiết lập được những cái cơ sở hoạt động, những cái cụm cơ sở ở khắp nơi trên thế giới, và châu Á sẽ là thị trường tăng trưởng trong tương lai của chúng tôi, và hiện nay chúng tôi cũng đang tập trung rất là nhiều vào thị trường châu Á. Như tôi đã nói lúc trước thì dựa trên kinh nghiệm của chúng tôi hoạt động trên toàn thế giới trong lĩnh vực điện gió ngoài khơi, chúng tôi rất là mong muốn và sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm của chúng tôi với Việt Nam, bởi vì Việt Nam hiện nay đang trong quá trình hình thành cái khuôn khổ pháp quy mới cho cái lĩnh vực điện gió ngoài khơi, thì chúng tôi rất là mong muốn chia sẻ kinh nghiệm của mình. Over. Yes, going to next page. So, if we didn't have offshore oil and gas experience, we would never have advanced offshore wind, and definitely not offshore floating wind. This know-how is highly transferable. In the picture here, we have the Åsgard Hansden gas platform. In 1,300 meters of water, it is the deepest field development on the Norwegian continental shelf and the largest spar platform in the world. And yes, that means it's floating with huge mooring chain holding it in place, attached to the seabed. Vâng. Thì ở đây nếu như mà chúng tôi không có những cái bề dày kinh nghiệm hoạt động trong lĩnh vực dầu khí ngoài khơi thì chúng tôi đã không thể nào đạt được những cái bước tiến trong cái việc là phát triển điện gió ngoài khơi. Và hiện nay thì chúng tôi cũng có những cái công trình điện gió ngoài khơi chân đến nổi, và những cái kiến thức, những cái hiểu biết về công nghệ như thế này hoàn toàn có thể là chuyển giao, chia sẻ được. Hiện nay thì chúng tôi đang có một cái gọi là công trình điện gió ngoài khơi với cái chân đế nổi ở cái vùng nước sâu là 1.300 mét ở ngoài khơi, rồi là cách xa so với lại thềm lục địa. Và đây là một trong những cái công trình lớn nhất trên thế giới chân đến nổi, và chúng ta cũng thấy rằng là có những cái hệ thống để neo nó vào đáy biển. Okay, over. Vietnam also had a history of oil and gas. And I think that is also very valuable for Vietnam when moving into offshore wind, because you should utilize the experience you have, like Norway and Ecuador have. And I'm so proud to tell that, you know, Ecuador and PDM has signed a memorandum of understanding to explore offshore wind together. We are at an early stage, but we have got some survey rights. So we are in the process of scoping and pre-feasibility, and I'm looking very, very much forward to that cooperation. And yeah, okay, please. Thank you. Và Việt Nam thì cũng đã có lịch sử bề dày
trong cái lĩnh vực dầu khí ngoài khơi. Thế và chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái kinh nghiệm rất là quý báu để Việt Nam phát triển ngành điện gió ngoài khơi. Việt Nam hoàn toàn có thể là khai thác, phát huy cái kinh nghiệm mà mình đã có trong cái lĩnh vực dầu khí ngoài khơi, cũng giống như là cách mà Na Uy và tập đoàn Equinor của chúng tôi đã làm. Tập đoàn Equinor và bên PVN, tức là tập đoàn dầu khí Việt Nam đã ký kết một cái biên bản thỏa thuận hợp tác để cùng nhau nghiên cứu rồi là khai thác các cái cơ hội phát triển điện gió ngoài khơi. Hiện nay mới đang trong cái giai đoạn sơ khởi thôi, nhưng mà cũng đã có một số những cái công việc, những cái bản thảo đã được thực hiện. Chúng tôi cũng đang trong giai đoạn là xác định phạm vi, rồi là có những cái nghiên cứu tiền khả thi, và chúng tôi rất là mong đợi là sẽ có cái sự hợp tác hiệu quả trong lĩnh vực này. Over. Yeah, Equinor and PVN have a history back from the 90s, a very good history together. And now we have started in a way from scratch in the COVID time, building a relationship by teams. So I'm looking so much forward to meet the people face to face. And I also would like to say thank to Innovation Norway and the embassy in Vietnam for supporting us in this work. They have been great to have and done a tremendous job for us. And by starting this pre-feasibility, I come back to the supply chain. But I think it's a very good opportunity for Vietnam and Norway to jointly be a part of starting a new industry, utilizing companies in Vietnam and also Norwegian company, where we can make a successful business story together. Ở đây chúng tôi thực chất thì cũng đã có những cái nền móng quan hệ với lại PVN từ cái thời thập kỷ 1990, cũng đã có cái lịch sử rồi. Thế nhưng là với cái Covid hiện nay thì cũng lại đang gọi là bắt đầu lại khởi động lại cái mối quan hệ. Thế và chúng tôi rất là mong đợi được gặp gỡ các đối tác, các đồng nghiệp. Thế và tôi cũng muốn bày tỏ lời cảm ơn đối với tổ chức Innovation Norway và Đại sứ quán tại Việt Nam vì đã có những cái hỗ trợ trong cái công việc này. Thế và chúng tôi thì cũng đang bắt tay để thực hiện những nghiên cứu tiền khả thi để xem xét về chuỗi cung ứng xem nó như thế nào. Và tôi nghĩ rằng có những cái cơ hội rất là tốt của Việt Nam và Na Uy để chúng ta có thể bắt đầu một cái ngành công nghiệp mới như thế này. Và các doanh nghiệp của Việt Nam và Na Uy hoàn toàn có thể phát huy vai trò của mình và sẽ tạo ra được những cái câu chuyện thành công trong kinh doanh trong cái lĩnh vực này. Over. And next, I don't want to go into detail here, but what I want to say when it comes to the marine and the fishery industry, it's very important to have in mind and understand that fisheries and offshore wind should be coexistence. It's not one or the other. They have to be coexistence. That is yeah, please. Yeah. Thế và ở đây thì tôi cũng muốn đi vào cái nội dung liên quan tới cái kinh tế biển rồi là ngành thủy sản. Thì một cái điểm rất quan trọng chúng ta cần phải hiểu được rằng là ngành thủy sản và ngành điện gió ngoài khơi hoàn toàn có thể là cùng tồn tại, phát triển, chung sống hòa bình, chứ không phải là loại trừ lẫn nhau, tức là làm cái này thì không làm được cái kia. Over. I just also want to mention hydrogen, which is a very positive word for the time being, and it is both green and blue. And looking at Vietnam, I think it's important when it comes to the green hydrogen to start step by step, first with the offshore wind, but we are also in dialogue here, and we will of course utilize the experience we are building in Europe. Vâng. Thì tôi cũng muốn nói rằng là cái hydrogen ấy,
cũng là một cái xu hướng hiện nay rất là triển vọng trên thế giới, và hydrogen thì nó hỗ trợ cho sự phát triển của cả nền kinh tế màu xanh lá và nền kinh tế màu xanh dương. Thế và đối với Việt Nam thì một điểm rất là quan trọng là cần phải thực hiện các bước để hướng tới phát triển cái hydrogen này và phát triển điện gió. Hiện nay chúng tôi cũng đang trong quá trình đối thoại và tìm cái cách để có thể làm sao tranh thủ những cái kinh nghiệm đã có được ở châu Âu để có thể là chia sẻ. Over. Next. Just want to mention that we request for NYT and the Norwegian Embassy and Equinor have developed a supply chain report which has been handed over. I think that would be a very, very useful report moving forward for both Vietnam and Norway. What kind of report? Can you repeat? It's a supply chain report. Okay. Yes, thank you. Okay. Vâng. Thế và tôi cũng muốn chia sẻ rằng là về phía Bộ Công Thương rồi là Đại sứ quán Na Uy tại Việt Nam và tập đoàn Equinor đã thực hiện một cái nghiên cứu về chuỗi cung ứng tại Việt Nam trong lĩnh vực này, và chúng tôi cũng đã có một cái báo cáo, và chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái báo cáo hết sức là hữu ích đối với cả phía Việt Nam và Na Uy. Over. Next slide, please. And this is just a subtract from the report. As you can see, that within the different disciplines, it's a lot of Vietnamese company who can contribute. And I think this is good news, very good news, also for a joint Vietnamese and Norwegian collaboration. Vâng. Thế và đây chỉ là một cái phần trích ở trong báo cáo ra thôi, và ở đây quý vị có thể thấy là gì, là trong những cái lĩnh vực chuyên ngành khác nhau có rất là nhiều doanh nghiệp Việt Nam có thể đóng góp, và đây là một cái tin rất là tốt, và điều đó có thể thúc đẩy cho cái sự hợp tác chung giữa Việt Nam và Na Uy. Over. But of course, most of this does not have experience with offshore wind, but they have the potential. And it's so important when we start with, for example, a pilot project or starting with an offshore wind project, that we strategic plan together how we can bring in Vietnamese suppliers to build their competence. Thì ở đây là không phải chỉ là các cái doanh nghiệp này họ có cái kinh nghiệm trong cái lĩnh vực điện gió ngoài khơi, mà quan trọng là họ có cái tiềm năng trong cái lĩnh vực này. Thế và chúng tôi cũng sẽ thực hiện những cái dự án thí điểm về phát triển điện gió ngoài khơi, và trong cái quá trình này thì tôi nghĩ rằng chúng ta phải có một cái kế hoạch mang tính chiến lược về thu hút sự tham gia của các nhà cung ứng phía Việt Nam, rồi xây dựng năng lực cho họ để họ có thể tham gia hiệu quả. Over. So, at the end, I just want to say I'm proud of the Equinor story. And next year we are 50. So, and we have been able to manage a lot also as an international company. We are in 30 countries. And what is important for us when we enter into a country, that is to work together. You know, it's not Equinor's coming, we need to do something jointly. And that is how we are creating values worldwide. So, thank you so much for having me to speak. And I'm looking very much forward to continued collaboration. Thì tôi cũng xin chia sẻ là tôi rất là tự hào về lịch sử của Equinor, và chúng tôi sẵn sàng để hướng tới tương lai. Đến nay thì chúng tôi đã có gần 50 năm hoạt động ở thềm lục địa của Na Uy, và một cái điểm nữa chúng tôi cũng muốn nói rằng là khi mà chúng tôi vào một quốc gia nào đó để hoạt động thì chúng tôi luôn là
đề cao cái nguyên tắc là phải hợp tác, phối hợp cùng với lại các đối tác trong nước, chứ không phải là Equinor cứ tự thân tự mình làm những cái công việc, mà quan trọng là phải chung tay, phải hợp tác, và đấy là cái cách để tạo ra giá trị. Và xin cảm ơn quý vị đã cho tôi cơ hội để phát biểu, và rất là mong đợi chúng ta sẽ có những cái hợp tác trong thời gian tới. Thank you. Yes, I think Norwegian Energy Partners will just continue. Chúng tôi sẽ tôi nghĩ rằng là bên công ty Norwest, tức là Norwegian Partner, sẽ tiếp tục, đúng không ạ? Vâng. Hello, my name is Eirik Melon. Dear ladies and gentlemen, thank you for this opportunity to present Norwegian energy competence here today. I was did not talk about translation, so I think I'll skip some of our slides to keep my 15 minutes. So. Vâng. Thì xin cảm ơn, xin chào tất cả các quý vị. Cảm ơn đã cho tôi cơ hội để phát triển và để phát biểu. Tên tôi là Eric, và tôi sẽ trình bày về công ty của chúng tôi, và vì là chúng ta cũng phải mất thời gian để dịch thuật, cho nên là tôi sẽ bỏ qua một số slide để tiết kiệm thời gian. Vâng, thank you. So I will have a short introduction who we are. Also say some words about the service and supply industry we have in Norway. We'll give a check on what the Norway offer. Some references from Norwegian companies, and at the end also some word about sustainable solution from Norway, RDA and carbon capture storage. Trước hết thì tôi sẽ có phần giới thiệu nhanh về công ty Norwest của chúng tôi, tức là Norwegian Energy Partners. Rồi là tôi sẽ nói về cái ngành công nghiệp và dịch vụ và cung ứng của Na Uy, chuỗi giá trị về khí ga, khí đốt hóa lỏng tự nhiên LNG, một số những cái thông tin tham khảo từ các cái công ty của Na Uy, rồi là những cái giải pháp bền vững ở Na Uy, bao gồm là hydrogen cũng như là cái công nghệ thu giữ và lưu trữ carbon. Sau đó là đến phần tóm tắt. Over. So I'm representing Norwegian Energy Partner. We are a non-commercial foundation funded by the Norwegian government. And our task is to support Norwegian industry internationally to increase export. And we do this together with Team Norway, work very close to the embassy and also Innovation Norway in the different markets. Vâng. Thank you. Thế và ở đây thì chúng tôi cũng muốn chia sẻ là tổ chức Norwegian Partners là tổ chức chuyên về xây dựng quan hệ đối tác trong lĩnh vực năng lượng của Na Uy. Thế và chúng tôi là một cơ quan của chính phủ, và chúng tôi thì cũng hỗ trợ cho các doanh nghiệp của Na Uy trong lĩnh vực này mà hoạt động ở quốc tế. Thế và mục tiêu của chúng tôi đó là để thúc đẩy cái xuất khẩu của Na Uy, và chúng tôi cũng là một bên cùng hoạt động, cùng chung tay hợp tác với lại bên sứ quán Na Uy cũng như là tổ chức Innovation Norway. Over. So our focus is industry working with oil and gas, energy, hydrogen, and also renewable energy as wind, hydropower, and also solar. Vâng. Thế và cái trọng tâm hoạt động của chúng tôi là dầu khí, rồi là khí LNG, hydrogen, rồi cả năng lượng tái tạo như là điện gió, rồi hydrogen cũng như là điện mặt trời. Over. Norway's background as an industrial and shipping nation is one of the reasons why Norway has so many world-leading supply industry. And we have a lot of experience from the North Sea. We have developed large technologies in petroleum sector and also related industry. Vâng. Thì ở đây là tôi cũng xin nói về cái ngành công nghiệp dịch vụ và cung ứng của Na Uy. Thì chúng tôi là
có rất là nhiều kinh nghiệm ở khu vực biển Bắc, rồi đã phát triển rất là nhiều những cái công nghệ hiện đại cho cái lĩnh vực dầu khí, rồi là cả những cái ngành có liên quan nữa. Over. So industry has environmental, green and low carbon solution, and this is pushed by the government. And this picture shows some of what we could offer. That's the solution, but also the upstream and midstream solution, and then also things in the marine sector. And the map on the left shows offshore activities in Norway with the pipeline to Europe. Vâng. Thế và ở đây thì chúng tôi cũng là hoạt động để đưa ra các cái giải pháp mà đảm bảo là xanh rồi là bền vững về môi trường. Chúng tôi cũng cung cấp cả những cái giải pháp liên quan tới các cái ngành khác nhau trong cái nền kinh tế biển. Và bên tay trái của chúng tôi thì cũng là những cái hoạt động của chúng tôi ở các cái bên khác nhau liên quan tới lĩnh vực điện mặt trời. Over. So this illustration shows the relationship between oil companies and operators in dark blue, and the service and supply industry in dark light blue. Vâng. Thế và đây là một cái sơ đồ mà mô tả hay là cho thấy cái mối quan hệ giữa các cái nhà hoạt động trong lĩnh vực dầu khí với lại những cái nhà cung ứng, những cái đơn vị doanh nghiệp khác cung cấp các loại dịch vụ trong cái ngành này, trong cái chuỗi cung ứng mà chúng ta thấy là được thể hiện bằng cái phần các cái vòng tròn màu xanh nhạt. That industry also consists of other parts that are not seen as the service and supply industry, but it's still very important for all project. Vâng, thì là như vậy là chúng ta thấy là những cái dịch vụ khác mà màu cam ấy thì không được coi là một phần của ngành dịch vụ và cung ứng, thế nhưng mà vẫn được coi là hết sức quan trọng. Và các công ty dầu khí thì là màu đậm, màu xanh đậm, còn các công ty mà dịch vụ cung ứng khác thì là màu xanh nhạt. Over. So the service and supply industry in Norway is the second large industry in Norway. It's more than 1,250 companies. Turnover is about $55 billion. 30% of it is in the international market, and Norway has more than 50 years of offshore petroleum activities. Vâng, thì về cái ngành công nghiệp cung ứng và dịch vụ ở Na Uy thì từ năm 2000, số liệu của năm 2019 ấy, thì đây đó là gì? Đây là một cái ngành lớn thứ hai ở Na Uy xét về doanh số và có hơn 1.250 doanh nghiệp. Tổng doanh số là bằng 45 tỷ USD và 30% là từ các cái thị trường quốc tế. Và chúng tôi cũng đã có 50 năm hoạt động về ngành lĩnh vực dầu khí ngoài khơi, lĩnh vực gọi là khai thác dầu ngoài khơi. Over. And the Norwegian supply chain could typically work together with the Vietnamese supply chain to develop both projects but also develop the competence together. Vâng. Thế và chúng tôi rất là mong muốn được hợp tác với phía các đối tác Việt Nam để phát triển chuỗi cung ứng trong cả cái việc là xây dựng phát triển những cái dự án cũng như là hỗ trợ là cùng nhau xây dựng năng lực. Over. So a short presentation of LNG value chain in Norway. We have several experience with exploration and development. Here shows the subsea solution with the Christmas trees from Equinor, but also other energy companies. We have a baseload LNG plant in North Norway called Melkøya, deliver LNG to the world. We have been very active in the floating LNG, FLNG development. Here illustrated by Polar LNG with a retrofit of an existing retrofit of a LNG carrier. Vâng. Thì đây là tôi muốn nói đến cái chuỗi giá trị ở Trung Nguồn cũng như là chuỗi giá trị LNG của chúng tôi. Thì chúng tôi tham gia vào cái hoạt động thăm dò cũng như là phát triển các cái dự án về
LNG. Và ở cái hình bên tay trái trên cùng chúng ta thấy có một trường hợp ví dụ là một cái cơ sở về dự án LNG của chúng tôi ở Mecoa. Thế rồi là chúng tôi cũng tham gia vào cả cái hoạt động là sản xuất, rồi là vận chuyển, rồi là hóa lỏng khí LNG. Trên cái hình bên tay phải trên cùng chúng ta cũng có thấy một cái ví dụ, một cái nhà máy về khí ga hóa lỏng ở trên cái ụ nổi, tàu nổi đấy. Nhưng mà chúng tôi cũng là hoạt động hết sức là tích cực trong cái lĩnh vực là LNG nổi. Chúng tôi đây là một cái công trình mà cũng có cải tạo cái công trình cũ để có thể làm có hoạt động, có những hoạt động về LNG. Over. We also several small LNG terminal solutions in Norway along the coast, also with a small scale liquefaction plant, here illustrated by Elisabeth in Stavanger. Vâng, thế và can you move to the previous slide? Don't move yet, thank you. Thế và ở đây thì chúng tôi cũng có cái nhà máy hóa lỏng khí ga ở Reykjavik, thì chúng ta có thể thấy ở cái hình bên tay phải dưới cùng này. Vâng, over. Norway has several ship owners transporting LNG, here illustrated by BV. We have also been developing different LNG terminals around. This is shown from Finland. It's done by VIETRADE in Norway, and also Surp that the design of the LNG tank. Thế thì ở đây là cái để cho thấy về những cái hoạt động của Equinor trong cái việc là vận chuyển khí ga tới các cái thị trường khác nhau. Chúng tôi cũng đã tham gia rất là tích cực vào việc là phát triển các cái cảng để tiếp nhận khí ga. Và quý vị cũng có thể thấy là có cái bức hình là cho thấy một cái công trình dự án của chúng tôi ở Phần Lan, và chúng tôi cũng có những cái hoạt động chẳng hạn như là có những cái gọi là bồn chứa hay là bể chứa khí ga, xây dựng những cái bể chứa khí ga. Over, thank you. Tàu chứa. And Norway has a lot of experience with the floating storage regasification unit, FSRU, but typically is part of the distribution to, for example, gas to power plant that could be in Vietnam. Here illustrated by VIETRADE with a FSRU, but also LNG carrier. Vâng. Thế và Nam Vi chúng tôi thì cũng có rất là nhiều kinh nghiệm trong cái việc xây dựng các cái công trình gọi là tái khí hóa nổi, và đặc biệt là chúng tôi có rất là nhiều kinh nghiệm trong cái việc là phân phối khí ga cho các cái mục đích sử dụng, và quan trọng nhất và cái nổi bật nhất là để chuyển khí đốt thành điện ở các cái nhà máy điện sử dụng khí đốt. Và chúng tôi cũng rất là mong muốn được hợp tác với Việt Nam trong cái lĩnh vực LNG này. Over. And we have a solution for end user like this Ceylon cylindrical platform, where it's a gas power plant on. Vâng. Thế và ở đây thì chúng ta cũng thấy là những cái hình ảnh mà cho thấy chúng tôi cũng đã hợp tác với đối tác liên quan tới cái việc là cấp khí ga cho các cái nhà máy điện khí. Over. So some snapshot from companies we have here DNV, that's Norwegian's most international company. It's a leading classification society and also an advisor in the maritime industry. Ở đây thì tôi cũng xin giới thiệu một chút là chúng tôi có cái doanh nghiệp là DNV, thì họ cũng là một bên hết sức là quan trọng trong cái việc là định hình cho cái ngành công nghiệp và về đóng tàu chở khí LNG, và họ là cũng là một trong những cái bên đầu tiên để có thể là đưa ra những cái quy tắc đối với lại các cái tàu chở khí LNG, và họ cũng
là một cái bên hoạt động cũng rất là tích cực trong cái ngành hàng hải. So this is a world leading certification body with offices around the world, also in Vietnam, and they have been a key player in developing LNG industry and infrastructure, verification of new technology, but also developing a standard and guidelines for new and future technology. And they have also classified 52% of FSAUs in the world. Vâng, thế và cái doanh nghiệp này thì họ cũng đã hợp tác với lại phía Việt Nam xây dựng những cái công trình hạ tầng cũng như là chuyển giao các cái công nghệ về chuyển từ khí thành điện, thành năng lượng này. Thế rồi là đưa ra các cái tiêu chuẩn, các cái quy tắc cho cái ngành, cho cái lĩnh vực là nhiên liệu khí đốt, sử dụng cho các cái mục đích như là LPG rồi NH3 vân vân đấy. Thế và họ cũng chiếm 52% của tất cả những cái vụ nổi của trong cái lĩnh vực này. Yes. Over. So as already said, Norway has several shipowners operating or transporting LNG, like QUČC, Avilco, BV, Avenir, QUČC. And this shows what Hög is doing. They have LNG carrier, they have FSRUs, they also have solution for floating LNG terminals. Thì ở đây là chúng tôi cũng đã có rất là nhiều những cái giải pháp liên quan tới các cái vụ nổi hay là những cái công trình nổi trên biển. Thế nhưng mà ngoài ra thì chúng tôi cũng đã có những cái hoạt động rất là tích cực trong việc đưa ra những cái giải pháp cho các cái cảng khí LNG. Over. A leading EPC company in Norway is Aker Solution, with also several LNG solutions like floating LNG, barge, onshore solution, and also regularity-based concept as are used in Russia and also for Adriatic LNG. Thế và một trong những cái công ty hàng đầu của Na Uy trong cái lĩnh vực đưa ra các cái giải pháp về khí LNG là công ty có tên là Anchor Solution. Thì họ cung cấp rất là nhiều những cái dịch vụ và với rất nhiều kinh nghiệm, ví dụ như là cung cấp những cái xà lan, rồi là các cái tàu ngoài khơi. Nhưng mà ngoài ra thì cũng cung cấp rất là nhiều những cái giải pháp cho khí LNG ở trên bờ, trên lục địa. Và một trong hiện nay thì họ cũng đang có những cái công trình quan trọng như là ở ngang. Over. Another company, Gravity Flow, has solution for LNG terminals that could be fixed near shore, movable and modularized. And this could typically be used for LNG import in Vietnam, for reshipping of LNG from large carrier to smaller carrier, regasification solutions, and also for power plant. And it could be combined with a new solution for hydrogen and ammonia and such things. Vâng. Thế thì chúng tôi có một cái đơn vị, một cái doanh nghiệp khác có tên là Gravity Flow. Thì họ cũng là đã giúp xây dựng cái cảng năng lượng ở biển cho Việt Nam. Thế và cái đặc điểm thiết kế ở đây ấy, thì nó được thiết kế như là một cái trung tâm để nhập khẩu khí LNG cho Việt Nam. Thế rồi là để dùng LNG cho các cái mục đích gọi là trung chuyển nội địa. Thế rồi là họ có cái công trình ở đây là có thể tái khí hóa, chuyển tức là để có thể vận chuyển khí qua cái đường ống dẫn khí. Thế rồi là có thể là cung cấp LNG cho mục đích phát điện. Rồi họ cũng có những cái hỗ trợ cho việc xây dựng những cái công trình trang trại điện gió ngoài khơi, và đồng thời là cũng sản xuất khí hydrogen, cũng như là sản xuất những tức là đưa khí vào trong cái gọi là bong ke chứa khí.
và đồng thời là cũng có cái gọi là ammonia xanh để vận chuyển. Thank you. Over. Volkswagen is a company with floating design and technologies for LNG and renewable solutions, and they have done a retrofit of about 10 LNG carried to floating LNG terminals. Vâng. Thế thì đây là một trong những cái ví dụ liên quan tới cái công nghệ nổi cho khí LNG, và họ cũng đã đưa ra cả những cái giải pháp khác nhau cho năng lượng tái tạo, và đây là một trong những cái công trình mà họ cũng đã có gọi là sửa chữa cải tạo 10 cái tàu chở khí LNG để biến nó thành là cái cảng khí LNG. Over. Kongsberg is a leading technology company supplying positioning solutions, monitoring, navigation, and automatic safety system, and are involved in the complete LNG value chain. Vâng. Thế thì đây là chúng tôi cũng có cái công ty Kongsberg Maritime, công ty hàng hải này thì nó có rất là nhiều những cái kinh nghiệm và đưa ra rất là nhiều những cái giải pháp khác nhau, ví dụ như là những cái công nghệ đổi mới liên quan tới hàng hải, thế rồi là các cái chuỗi giá trị khác nhau ở trong cái lĩnh vực khí. Over. Norway has a long history with using LNG. We started with the first LNG ferry in 2000. Based on new requirement, we have now developed the concept and have now hybrid solution, vessel operating on electricity. We will start the first hybrid ferry this year, and we will also use ammonia for the supply vessel in 2023. Vâng. Thế thì đây là một cái dòng thời gian thì Na Uy đã có một cái lịch sử rất là lâu dài hoạt động trong cái lĩnh vực này. Kể từ những cái năm 2000 thì chúng tôi bắt đầu là xây dựng những cái ý tưởng và có những cái phà hay là những cái công trình LNG đầu tiên. Rồi sau đó là chúng tôi bắt đầu có những cái công trình hỗn hợp, rồi là sau đấy là sử dụng khí đốt cho phát điện này, rồi là sau đấy chúng tôi phát triển công nghệ hydrogen, rồi đến giai đoạn gần đây là chúng tôi phát triển cả công nghệ sử dụng ammonia vào năm 2023. So the energy picture in the future will be very complex, and we will have renewable energy producing, for example, hydrogen. We will have hydrogen from fossil fuel like natural gas and with carbon capture and storage. And there will be a lot of new technologies and new suppliers and also value chains. Vâng. Thế thì ở đây thì chúng ta có thể thấy đây là cái hình dung bức tranh năng lượng cho tương lai, để chúng ta có thể là có được những cái nguồn năng lượng tái tạo khác nhau. Ví dụ hydrogen thì chúng ta có thể chế tạo từ cả là nhiên liệu hóa thạch, rồi là từ khí đốt tự nhiên, rồi là chúng ta có thể có những công trình thu giữ lưu trữ carbon. Và đồng thời cũng có rất là nhiều những cái công nghệ mới, những cái nhà cung ứng, những cái nguồn cung cấp khác nhau cũng như là chuỗi giá trị khác nhau để có thể là cung ứng năng lượng. Over. So the last slide, I will only show the Northern Light Longship project. That's a carbon capture storage project in Norway. That's the first full-scale project. Capturing CO2 from the process industry, transport it in vessel and inject it into the North Sea. And that's the Norwegian contribution to show that CCS is part of a future solution. Vâng. Thế thì đây là một trong những cái ví dụ điển hình của chúng tôi về cái việc sử dụng các cái công nghệ thu giữ và lưu trữ carbon. Cái dự án này có tên là những ngọn đèn phía Bắc, Northern Lights, rồi là Longship. Thế thì đây là một trong những cái dự án có quy mô lớn đầu tiên trong cái lĩnh vực này.
thì chúng tôi áp dụng công nghệ thu giữ và lưu trữ carbon, tức là thu carbon từ hoạt động của các cái nhà máy công nghiệp này, rồi là đưa nó vào các cái tàu để chứa carbon rồi chở ra biển Bắc, rồi đổ nó vào phía biển Bắc. Để chúng tôi định hướng là sẽ tiếp tục có những cái phát triển và đóng góp nhiều những cái giải pháp hơn cho cái lĩnh vực công nghệ thu giữ và lưu trữ carbon này. Over. So summary, the Norwegian supply chain could offer advanced solution, technologies, competence and cutting edge experience within LNG but also a green shift. Và để tóm tắt lại thì các nhà cung cấp ở Na Uy có thể là cung cấp những cái sau. Thứ nhất đó là những cái giải pháp tiên tiến, công nghệ tiên tiến, những cái năng lực ở bậc cao, cũng như là cái chuyên môn hiện đại trong cái lĩnh vực LNG, cũng như là thực hiện quá trình chuyển đổi xanh. Over. And problem solvers with state-of-the-art digital solution. We have innovative technical solutions developed together with the industry, research center, university and the government. Và chúng tôi cũng là có thể cung cấp những cái giải pháp giải quyết vấn đề tiên tiến với những cái giải pháp số tối tân. Thế và đồng thời chúng tôi cũng có những cái giải pháp công nghệ kỹ thuật đổi mới sáng tạo trên cơ sở là được xây dựng cùng với các cái doanh nghiệp, các cái trung tâm nghiên cứu, các trường đại học và các chính phủ. Over. And Norwegian supply has high quality, which give cost efficient solution and competitive prices. Also, when we are ready to work together with Vietnamese to develop project and competence together. So we look forward to see you in Vietnam. Thank you. Chúng tôi, các cái nhà cung cấp ở Na Uy cũng có thể là cung cấp những cái giải pháp chất lượng cao với cái hiệu quả chi phí tốt cũng như là giá cả cạnh tranh. Và chúng tôi thì cũng đã có những cái nền tảng hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam, thì chúng tôi cũng sẽ cùng nhau xây dựng các cái dự án cũng như là giúp hỗ trợ lẫn nhau xây dựng năng lực. Thế và chúng tôi rất là mong đợi được gặp quý vị ở Việt Nam. Xin cảm ơn. Over. Thank you. Kính thưa quý vị, đến đây chương trình hội nghị xin được kết thúc. Ban tổ chức hy vọng các doanh nghiệp hai nước đã nhận được những thông tin hữu ích, từ đó tìm được cơ hội để thúc đẩy hơn nữa các hoạt động thương mại trong tương lai. Chương trình tiếp theo đây sẽ là chương trình giao thương diễn ra. Ban tổ chức sẽ mở đồng thời các phòng giao thương. Còn bế mạc nữa. Ban tổ chức trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo, các diễn giả, các quý vị đại biểu đã tham dự hội nghị ngày hôm nay. Tiếp theo đây là phần bế mạc do Đại sứ quán Việt Nam tại Na Uy và Đại sứ quán Na Uy tại Việt Nam điều phối. Xin kính mời. Distinguished participants, ladies and gentlemen, we have concluded all the presentation and speeches, and now comes to our closing session. So we'd like to invite our representatives of Vietnamese embassy in Norway, as well as Norwegian embassy in Vietnam, to have closing remarks. The floor is yours. Thank you. So I go first. Tôi xin phép được phát biểu trước ạ. This, I think we have come to the conclusion of our very interesting, intensive and useful workshop. It is a good combination of both direct and virtual meeting. And first, I'd like to express our sincere thanks to the ministries of Trade, Industry and Fisheries and the Ministry of Foreign Affairs of Norway for attending and facilitating all the infrastructure for our meeting today. And my sincere thanks to the Ministry of Trade and Industry of Vietnam, especially the Trade Promotion Administration Agency,
to host and also provide all the infrastructure for our meeting today. We are very glad to, in a very short period of time, and regarding the difference of time between Oslo and Vietnam, it's 6 hours different, but we have really very attentive participation of nearly 40 participants from Norway and nearly 100 participants from Vietnam in both virtual and direct meeting. And it has been very productive. And I think it is a very good way not only to commemorate our 50 years of diplomatic relations, but a very good platform to connect businesses from both countries in the areas of our biggest strength. And we are hoping that the pandemic is going to go away in a very near future, and direct meeting and delegation can continue like we did before the pandemic. And I think it is really a good step in that direction. And we hope that after this seminar, productive results can come out from all the presentations, all the expectations, and all the hope, not only from the government officials, but also from the business executives. Wait for translation. We don't need translation. We will skip translation now. Or we are the translation. Không dịch. Yes, Mr. So, Ambassador Lam, we will skip the translation. Yes, and we are glad to reconnect with our colleagues in the Norwegian Embassy in Hanoi and Innovation Norway. And we'd like to thank you very much for your help and support this time. Thank you. And thank you, Ambassador Lam, on behalf of the Norwegian Embassy, Commercial Section, and also Innovation Norway. I also would like to express my thanks to especially you, Ambassador Lam, but also to the embassies, to the ministries, and to all participants, and of course especially the contributors of presentations. So I think this has been a very good day, of course very extensive and long, but also very good. And I think that the substance have been very good, and I have noted a couple of high-level pointers across my closing remarks. And I think overall, even though in these hard pandemic times, I think that the trade between the two nations are doing well and will do even better in the time to come. I have noted and working very hard to get established very strong Norwegian entities in Vietnam. We already have Scatec on the renewable side. We will get Equinor now. Recently, Aker has acquired Mainstream, that also will be a Norwegian company. We are heavily involved in the circular economy. We have always been very involved in the aqua sector that Mr. Jung alluded to a little bit earlier, and also, of course, in the LNG that Eirik Melon from Norweb, our good friends, also talked about just before me. In addition to that, I would say that I was also very happy to listen to Asbjørn Vartveit Rørtveit from the Norwegian Seafood Council in Bangkok, and also he mentioning the king crab uptake, the mackerel, and of course the salmon. And we also have very strong plans for the aquaculture going forward from Norway to Vietnam and vice versa.
And I also would like to mention that in my short time here, we have gone from 5 to 12 companies within the Nordic Chamber. And of course, still the Danish are by far the biggest contributor from the Nordics. But we are catching a little bit up, and we are close to the Swedes now. And lastly, even though it's not at all my, in a way, section, I also was quite relieved and optimistic to listen to Ms. Fong talk about the development of the free trade agreement. And she promised me before she left that maybe 2022, the 10-year anniversary, could be a breakthrough year. So that, of course, is up to other people as well, like Mr. Rimestad and others, but we will see. So hopefully, because that, I think that will be a very important factor going forward. So with these words, thank you very much. I know that there are some business one-to-one meetings coming up, which I will not interfere in, so I will... Yeah, so I will leave the floor back to the very competent people of VIETRADE and Ms. Hang to take over again. And thank you from our side so far. And I hope to see you all very soon in the lovely city of Hanoi. Thank you so much. Okay. It's been great. Một lần nữa, ban tổ chức xin trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo, các diễn giả, các quý vị đại biểu, các cơ quan báo chí đến tham dự và ghi hình. Xin cảm ơn. That ends our very interesting and useful meeting. So once again, we'd like to express our sincere thanks to all the leaders, distinguished participants, ladies and gentlemen.